bao giờ bạn tự hỏi điều gì đáng sợ nhất sau cái chết? Liệu khi ấy, con người ta có còn cảm nhận được những nỗi đau? Không phải là vạc dầu sôi sùng sục, không phải là lưỡi hái của quỷ sứ tước đoạt da thịt, hay sự phán xét lạnh lùng của 7 vị đại vương địa phủ. Trong thế giới của Along with the Gods 2, không tàn nhẫn đến mức chỉ biết dùng bạo lực thể xác để trừng phạt linh hồn. Bạo lực có giới hạn của nó, thể xác đau đớn rồi cũng sẽ tê liệt, vết thương rồi cũng sẽ lành trở lại. Nhưng trí nhớ thì không. Hãy hình dung về một hình phạt. Bạn bị ném vào cõi vĩnh hằng, nhưng thay vì bị xóa sạch ký ức để đầu thai như hàng triệu linh hồn khác, bạn bị bắt buộc phải nhớ từng giọt máu rỉ ra trên bãi chiến trường tuyết trắng ngập ngụa, nhớ ánh mắt tuyệt vọng của người em trai đã ngã xuống dưới lưỡi kiếm của chính mình. Và quan trọng nhất, bạn nhớ rõ từng lỗi lầm, từng tội ác, nhưng bị tước đoạt hoàn toàn quyền được cất lên 3 từ đơn giản nhất: tôi xin lỗi. Tại sao việc nói tôi xin lỗi lại khó khăn đến vậy? Tại sao con người ta thà chịu đựng ngàn năm đầy ải trong sự cắn rứt còn hơn cúi đầu đối diện với nạn nhân của mình? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào tầng sâu nhất của cõi âm ti tâm lý ấy, nơi bộ ba vệ thần là Ganglim, Hyunmak, Deokchun và chúa tể Yomra không chỉ là những nhân vật giả tưởng, mà là tấm gương phản chiếu bi kịch nguyên thủy của nhân loại. Bi kịch của ký ức, sự hèn nhát và khát vọng chuộc tội, bản chất tội lỗi và ký ức. Ngay từ phút giây đầu tiên bước chân vào hành trình hộ tống các linh hồn thuần khiết, chúng ta đã chứng kiến một sự bất đối xứng. Nó tàn nhẫn đến mức bất công trong cách thần linh vận hành trật tự nhân quả. Hyunmak và Deokchun, một người chịu đựng sự phản bội đứt ruột, một người chịu đựng cái chết thảm khốc, được ban tặng một đặc ân tối thượng: sự lãng quên. Họ không nhớ gì về quá khứ đau thương của mình. Họ bước qua ranh giới sinh tử với một tâm hồn nhẹ bẫng, một tấm bảng trắng tinh khôi để bắt đầu lại. Đó là lòng trắc ẩn của cõi âm, là sự xoa dịu cần thiết để linh hồn không bị nghiền nát bởi trọng lượng của dĩ vãng. Nhưng còn Ganglim thì sao? Ganglim nhớ tất cả mọi chuyện. Anh bị buộc phải giữ lại toàn bộ đoạn ký ức đẫm máu về một thời đại mà anh là vị tướng quân bị che lấp bởi cái bóng của người cha vĩ đại, một kẻ bị dẫn dắt bởi sự ghen tị, mặc cảm và nỗi sợ hãi yếu đuối, để rồi ra tay sát hại chính em trai nuôi Hyunmak và gián tiếp đẩy người cha vào cõi chết uất nghẹn. Trí nhớ đối với Ganglim không phải là một nhân chứng khách quan, nó là một thứ dung nham âm ỉ cháy trong lồng ngực anh suốt 1000 năm. Ký ức không được tha thứ chính là địa ngục thực sự. Chúa tể không nhốt Ganglim trong ngục tối, Ngài nhốt anh vào trong chính bộ não của mình. Vào trung tâm của cõi ngục trần gian ấy là chúa tể Yomra, kẻ nắm giữ quyền lực tối cao, đồng thời cũng chính là người cha ruột Gangmunjik của Ganglim. Nếu áp dụng lý thuyết của triết gia Jacques Derrida về cái không thể tha thứ, chúng ta sẽ thấu hiểu sự im lặng kéo dài một thiên niên kỷ của Yomra. Theo Derrida, sự tha thứ thực sự chỉ bắt đầu khi nó đối diện với cái không thể tha thứ. Đó là những tội lỗi quá lớn lao, tàn độc đến mức lý trí thông thường không thể dung thứ. Yomra không trừng phạt con trai mình bằng những đòn roi địa ngục. Ngài chọn sự im lặng. Sự im lặng của người cha, của vị thần ấy không phải là sự thờ ơ lạnh lùng, mà là sự kiên nhẫn tối thượng và tàn nhẫn nhất. Yomra hiểu rằng nếu Ngài mở miệng phán quyết Ganglim ngay từ đầu, hoặc nếu Ngài ban cho anh sự lãng quên như Hyunmak, thì vết thương kia sẽ không bao giờ lành. Nó chỉ bị che lấp. Yomra bắt Ganglim phải mang danh hiệu vệ thần, cũng tức là người đi cứu rỗi những linh hồn khác, trong khi linh hồn của chính mình đang mục giữa bên trong. Đó là một bản án hệ sinh, phải chuộc tội cho thiên hạ trước khi được phép khóc cho chính mình. Sự hèn nhát và cánh cổng thấu cảm. Nhưng câu hỏi đặt ra là tại sao suốt 1000 năm đằng đẵng ấy, khi có trong tay quyền lực, năng lực siêu nhiên và cơ hội tiếp cận sự thật, Ganglim vẫn không một lần cúi đầu nói lời xin lỗi? Jean-Paul Sartre, triết gia hiện sinh vĩ đại, từng đưa ra khái niệm sự tự lừa dối bản thân. Đó là trạng thái con người tự huyễn hoặc đắp lên mình bằng những chiếc mặt nạ xã hội, trốn tránh sự tự do tuyệt đối và trách nhiệm đạo đức của bản thân, để không phải đối mặt với sự thật phũ phàng về bản chất yếu đuối của mình. Ganglim đã rơi vào cái bẫy ấy trong suốt 1000 năm. Anh ngụy trang sự im lặng của mình dưới lớp vỏ bọc của một vị đội trưởng kiêu hãnh, lạnh lùng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ 49 linh hồn để lập công chuộc tội. Anh tự nhủ rằng mình đang làm việc thiện, mình đang cứu người. Nhưng sâu thẳm bên dưới lớp vỏ bọc anh hùng ấy là một nỗi sợ hãi hèn mạt, nỗi sợ bị từ chối sự tha thứ. Anh sợ rằng nếu anh nói câu tôi xin lỗi, anh đã giết em, con đã giết cha, thì Hyunmak,
Deok Chun và cha anh, những người mà anh yêu thương, sẽ nhìn anh bằng ánh mắt ghê tởm, hoặc tệ hơn, họ sẽ không bao giờ tha thứ cho anh. Sự kiêu hãnh độc hại biến Gang Lim thành một tù nhân tự giam mình trong buồng giam của sự im lặng. Anh thà để bản thân chịu đựng ngàn năm đầy ải trong sự cắn rứt, còn hơn đối diện với rủi ro bị từ chối tha thứ. Vì khi bị từ chối tha thứ, chiếc mặt nạ anh hùng cuối cùng cũng sụp đổ, và anh sẽ phải đối diện với sự thật rằng mình chỉ là một kẻ hèn nhát. Sự kiêu hãnh là chiếc áo giáp kiên cố nhất, nhưng cũng là chiếc lồng sắt giam cầm tâm hồn chặt chẽ nhất. Sợ hãi việc cúi đầu lại khiến con người ta mãi mãi đứng ở vạch xuất phát của sự cứu rỗi. Bước ngoặt của sự thức tỉnh không đến từ những đòn roi của địa ngục, mà đến từ chính sự bao dung, không vụ lợi của Haewon Mark và Deok Chun. Dù mất trí nhớ, họ vẫn chọn cách tin tưởng Gang Lim. Họ đứng cạnh anh, sát cánh cùng anh qua những kiếp nạn sinh tử. Chính sự bao dung vô điều kiện ấy đã đập nổ chiếc bình kiêu hãnh độc hại của Gang Lim. Anh nhận ra rằng sự tha thứ không phải là món quà mà chỉ được trao khi người nhận đã hoàn hảo. Đôi khi nó là chiếc chìa khóa mở ra ngay trước khi chúng ta kịp xứng đáng với nó. Để nói lời xin lỗi, Gang Lim phải buông bỏ cái tôi vĩ đại của một vị tướng quân, chấp nhận rũ bỏ tấm áo giáp mà bản thân tự khoác lên, và đối diện với người anh yêu thương bằng một tâm hồn trần trụi, yếu đuối, đầy thương tích. Lời xin lỗi không làm con người ta nhỏ bé đi, mà trái lại, nó là hành động dũng cảm nhất để tái sinh một linh hồn. Tấm gương xã hội hiện đại. Khi những thước phim khép lại và nhìn ra ngoài ô cửa sổ của thế giới thực, bạn có thấy hình bóng của Gang Lim đang lẩn khuất đâu đó trong đám đông tấp nập kia không? Chúng ta đang sống trong một kỷ nguyên tối tân về công nghệ, nhưng lại có phần nguyên thủy đến tội nghiệp về kỹ năng đối thoại. Thời đại số đã ban cho chúng ta những công cụ tuyệt vời để trốn tránh trách nhiệm cảm xúc. Khi gây ra tổn thương cho ai đó, khi vướng vào một lỗi lầm ngớ ngẩn hay một sự phản bội nhỏ nhặt trong tình bạn, tình yêu hay công việc, chúng ta đã làm gì? Chúng ta không chịu đối diện. Chúng ta chọn ghosting, rời đi và không một lời phản hồi. Chúng ta chọn nút block, ngắt liên lạc bằng sự phũ phàng. Chúng ta chọn cách im lặng, biến mất khỏi cuộc đời người khác, và tự lừa dối bản thân rằng không liên lạc nữa nghĩa là mọi chuyện đã qua. Im lặng là cách giải quyết văn minh nhất. Nút chặn, ẩn đi, hạn chế trong thời đại số chính là phiên bản thu nhỏ của địa ngục ký ức. Chúng ta tự nhốt mình trong sự trốn chạy, tự cắt đứt cây cầu nối duy nhất dẫn đến sự thấu cảm và tha thứ. Chúng ta tưởng rằng việc cắt đứt liên lạc, việc phớt lờ những tin nhắn đòi lời giải thích là sự mạnh mẽ, là cách bảo vệ bản thân khỏi sự tổn thương. Nhưng thực chất, đó chính là phiên bản hiện đại của bản án 1000 năm dành cho Gang Lim. Mỗi lần chúng ta chọn trốn tránh một lời xin lỗi trực diện, mỗi lần chúng ta nuốt ngược sự thật vào trong để giữ gìn cái tôi kiêu hãnh rỗng tuếch, là một lần chúng ta tự thòng vào cổ mình một chiếc xích sắt vô hình. Chúng ta mang theo địa ngục ký ức ấy đi làm, đi học, hẹn hò và ngủ vùi qua ngày tháng. Chúng ta nhân danh việc tiến về phía trước để quên đi quá khứ, nhưng thực chất lại đang kéo lê quá khứ đẫm máu ấy theo từng bước chân. Chúng ta rất sợ việc phải nói câu tôi đã sai, vì chúng ta sợ thừa nhận rằng mình không hoàn hảo. Chúng ta thà mang tiếng vô tình, còn hơn chịu đựng cảm giác bị từ chối tha thứ. Và cứ thế, hàng triệu con người đang sống giữa dòng đời, nhưng linh hồn thì đã kẹt cứng trong cõi âm ti tự tạo từ ngàn năm trước. Cuối cùng, Along with the Gods 2 không chỉ kể câu chuyện về các vị thần, về địa ngục hay phép thuật. Đó là một ẩn dụ tuyệt đẹp về nghệ thuật của sự tha thứ và dũng khí đối diện. Sự tha thứ, như Derrida từng chiêm nghiệm, chưa bao giờ là việc xóa nhòa quá khứ hay lờ đi những vết sẹo. Quá khứ vẫn nằm ở đó, đau đớn và bất biến. Nhưng sự tha thứ mang lại cho chúng ta điều kỳ diệu hơn thế. Nó tháo bỏ chiếc xích sắt của ký ức, biến những vết thương thành bài học và biến sự dằn vặt thành lòng trắc ẩn. Lời xin lỗi chân thành không làm chúng ta sụp đổ. Nó là chiếc chìa khóa duy nhất mở toang cánh cổng địa ngục tâm lý mà chúng ta đã tự khóa chặt suốt bao năm. Khi bạn dám cúi đầu trước quá khứ, khi bạn dám đối diện với người mình từng khiến họ tổn thương, và ngay cả khi người đó không còn nữa, nhưng bạn chọn cách đối diện với chính phiên bản lỗi lầm của mình, đó là lúc vòng luân hồi của sự tự đầy ải chính thức chấm dứt. 1000 năm ký ức của Gang Lim cuối cùng cũng tìm thấy sự giải thoát khi anh chịu nói ra điều cần nói, khi anh chịu ôm lấy quá khứ thay vì chạy trốn nó. Còn bạn thì sao? Giữa thế giới rộng lớn này, sau ngần ấy những lần chọn cách im lặng, trốn chạy và tự nhốt mình trong cõi âm ti của sự kiêu hãnh, có ai đó hay trong góc khuất nào đó của tâm trí bạn
đang chờ đợi một lời xin lỗi mà bạn nợ họ từ rất lâu rồi không? Nếu bạn thấy video này bổ ích, hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Và đừng quên bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ những video chiêm nghiệm hay hơn nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.